Những lần cơ bản giao tiếp với Siri. Trên trợ lý ảo Siri có rất nhiều tính năng mà các bạn cần khai thác tối đa. Trên iPhone và iPad hiện tại, bạn không cần kết nối với Internet vẫn có thể sử dụng được tính năng của Siri. Tuy nhiên sẽ không hoạt động tốt đối với một số chức năng. Bây giờ tôi sẽ hướng dẫn với các bạn tìm hiểu một số lệnh cơ bản để cho Siri hoạt động. Ví dụ, bạn muốn biết thời tiết ngày mai như thế nào để chuẩn bị cho cuộc đi chơi. Tôi nhấn vào nút bên cạnh và đặt câu hỏi cho Siri. Do I wear an umbrella tomorrow? Và Siri sẽ trả lời. Siri rất giỏi trong việc hiểu theo ngữ cảnh theo ngôn ngữ tự nhiên. Tôi muốn biết thời tiết vào chủ nhật này. How's the weather on Sunday? Siri trả lời. Hầu hết câu trả lời của Siri hiển thị dữ liệu trực quan. Các bạn có thể nhấn vào đó để truy cập ứng dụng hoặc trang web có liên quan. Vì vậy, khi tôi quan tâm đến thời tiết, tôi sẽ nhấn vào ứng dụng này. Siri mặc định liên kết với các ứng dụng được cài đặt sẵn trên iPhone như thời tiết, la bàn, lịch, lời nhắn, đồng hồ, cổ phiếu và Safari. Các bạn có thể yêu cầu Siri làm mọi thứ trong các ứng dụng đó. Ví dụ, tôi có thể giấy nút bên cạnh và nói bắt đầu hẹn giờ 10 phút, 10 minutes counting down. Hoặc tôi có thể chỉ thời gian báo thức bằng lệnh Wake me at 7:30 AM. Siri sẽ tiến hành đặt lịch báo thức. Siri cũng có khả năng về toán học. Bạn hãy hỏi What's the night time này? Rất nhanh để đưa ra kết quả 81. Hoặc câu hỏi chọn ngẫu nhiên một số. Pick a random number. Ngoài ra, bạn có thể hỏi về lĩnh vực ăn uống. Where can I get some coffee? Siri đề xuất cho tôi rất nhiều quán cà phê trong danh sách. Thậm chí trong quá trình nói, tôi vấp phải những từ ngữ Siri vẫn hiểu tôi nói. Về ngôn ngữ, Siri có thể dịch ngữ từ tiếng Anh sang tiếng Ả Rập, Bồ Đào Nha, Brazil, tiếng Pháp, tiếng Đức, tiếng Ý, tiếng Nhật, tiếng Hàn, tiếng Quan thoại, tiếng Nga và tiếng Tây Ban Nha. Ví dụ, tôi hỏi Siri bằng câu tiếng Anh và dịch sang tiếng Trung. How do you say please take me to my hotel in Chinese? Siri trả lời như các bạn nhìn thấy. Thậm chí tôi sẽ hỏi In Japan, how far away is the airport is? Đây là câu trả lời của Siri. Siri rất giỏi trong việc chuyển ngữ theo cách nói tự nhiên của bạn. Hơn nữa, Siri còn có khả năng mở ứng dụng của bên thứ ba được cài vào iOS. Chức năng này giúp bạn tiết kiệm thời gian rất nhiều nếu bạn có nhiều ứng dụng. Đặc biệt trong trường hợp bạn không nhớ là ứng dụng của mình được lưu trữ ở đâu. Lệnh cơ bản để giúp Siri hiểu mở ứng dụng Open hoặc Cloud cộng với tên ứng dụng. Ví dụ tôi mở ứng dụng YouTube, Open YouTube, YouTube lập tức được mở ra. Đối với những câu hỏi Siri không thể trả lời trực tiếp, nó sẽ thực hiện tìm kiếm trên web. Tôi hỏi What's the data science? Và điều đó Siri sẽ gửi cho tôi về kết quả trên Wikipedia về khoa học dữ liệu. Công cụ tìm kiếm mặc định của Siri là Google. Trên đây là những lệnh cơ bản để tương tác với Siri. Điều rất hay là Siri có thể hiểu bạn theo cách nói tự nhiên mà không cần phải theo cấu trúc câu. Siri hiện tại hiểu rất nhiều lĩnh vực khoa học, y tế, toán học, công nghệ và gần như mọi thứ. Ngoài ra, Siri có thể chuyển dịch ngôn ngữ trong nhiều thứ tiếng khác nhau. Siri điều khiển các ứng dụng từ bên thứ ba ngoài những chương trình mặc định bên trong iOS. Các bạn cần nhiều thời gian để tương tác với trình trợ lý ảo của Siri. Siri điều khiển các ứng dụng từ bên thứ ba ngoài những chương trình mặc định trong iOS. Các bạn cần nhiều thời gian để tương tác với trình trợ lý ảo Siri. Và bây giờ các bạn hãy thực hành và để lại tin nhắn. Tôi sẽ hỗ trợ các bạn hoàn thiện. Trong video tiếp theo, bạn sẽ tìm hiểu về chủ đề trợ lý ảo Siri nghe và trả lời tin nhắn như thế nào.
Và các bạn cũng đừng quên nhấn like, share và đăng ký để nhận nhiều video có giá trị. Chúc các bạn thành công.